Bây giờ em biết vì sao gặp nhau bên gió sóng trào, ngồi nghe chiều yên gió lặng giữa muôn vạn hoa, đi về đâu cũng là thế. Buồn kia còn trong và công chúa là chỉ có em thôi. Ngày xưa rất xưa ấy có một nàng công chúa hồn nhiên như mây trên bầu trời, bờ sân với gió bờ trời được tự do cùng mơ hát ta. Có chơi đi với nhau về ăn nha. Ê về ăn chơi đi bò bộ nha. Để tránh ra coi chừng bị quẹt. Biết rồi, lúc nào cũng nhắc hết đó. Tao biết rồi. Gần phát chiếc xe. Thôi biết rồi. Đi về đi.